Chào quý vị, khi nhắc đến việc đi định cư nước ngoài, người Việt chúng ta thường nghĩ ngay đến những cái tên như nước Úc, nước Mỹ, hay các quốc gia phát triển ở châu Âu như Đức, Pháp, Anh. Nhiều người tin rằng chỉ cần cày cuốc cả đời ở những cường quốc này, thì khi về già sẽ được hưởng một cuộc sống ổn định với hệ thống an sinh xã hội tốt và tiền hưu trí đầy đủ. Thế nhưng, mỗi quốc gia lại có một triết lý hoàn toàn khác nhau trong cách xây dựng hệ thống hưu trí và phúc lợi xã hội. Và nếu đặt lên bàn cân để so sánh một cách thực tế, rất nhiều người sẽ bất ngờ khi nhận ra rằng, hệ thống tiền già của nước Úc thực chất là một trong những hệ thống kiểm tra tài sản và thu nhập chặt chẽ nhất trong các nước phát triển nếu so với Mỹ hay nhiều quốc gia châu Âu. Tại sao lại như vậy? Và tại sao người già ở Mỹ hay châu Âu sau khi nghỉ hưu có vẻ thoải mái hơn, trong khi nhiều người sống tại Úc lại luôn lo lắng chuyện bị cắt giảm tiền già? Hôm nay, chúng ta sẽ cùng bóc tách ba sự khác biệt cốt lõi giữa Úc, Mỹ và châu Âu để hiểu rõ hơn về vấn đề này. Sự khác biệt lớn nhất, và cũng là điều khiến nhiều người lớn tuổi tại Úc cảm thấy áp lực nhất, chính là hệ thống kiểm tra tài sản và kiểm tra thu nhập của tiền già. Tại Úc, tiền già về bản chất là một khoản trợ cấp an sinh xã hội. Vì là tiền trợ cấp, nên chính phủ Úc đóng vai trò là người ban phát, mà đã là ban phát thì họ sẽ kiểm tra quý vị cực kỳ gắt gao bằng cách áp dụng khá nhiều quy định để xác định ai là người cần hỗ trợ nhiều hơn. Họ xem xét quý vị có bao nhiêu tiền tiết kiệm trong ngân hàng, tiền super, tài sản đầu tư, và có chuyển tiền cho con cái hay không, đồng thời còn áp dụng quy định lãi suất giả định đi miên rấy đối với tiền tiết kiệm và super để tính toán mức trợ cấp phù hợp. Triết lý của hệ thống Úc khá rõ ràng, ngân sách nhà nước nên tập trung hỗ trợ cho những người có hoàn cảnh tài chính khó khăn hơn, thay vì trả đồng đều cho tất cả mọi người bất kể giàu hay nghèo. Và đây cũng chính là điểm tạo nên nhiều tranh cãi nhất, bởi vì đối với nhiều người lao động trung lưu đã cày cuốc và tích góp cả đời, họ cảm thấy mình bị kiểm tra quá chặt khi bước vào tuổi già, và nhiều người cảm thấy bất công. Trong khi đó, tại Mỹ và nhiều nước châu Âu, hệ thống hưu trí thường gắn chặt hơn với lịch sử lao động và mức đóng góp trong suốt thời gian đi làm. Chúng ta hãy nhìn vào nước Mỹ, hệ thống an sinh xã hội của họ tính tiền hưu dựa trên khoảng 35 năm có thu nhập cao nhất của người lao động. Quy luật tương đối rõ ràng, quý vị làm việc càng lâu, đóng thuế thu nhập càng cao, thì mức tiền hưu khi về già thường cũng sẽ cao hơn. Người dân Mỹ cũng có nhiều quyền lựa chọn hơn về thời điểm nghỉ hưu. Quý vị có thể nghỉ hưu sớm từ năm 62 tuổi để nhận mức tiền thấp hơn, hoặc tiếp tục làm việc để mức hưởng tăng dần và đạt tối đa vào khoảng 70 tuổi. Đối với những người có thu nhập cao và đóng góp tối đa trong nhiều năm, tiền hưu trí xã hội có thể lên đến hơn 4.000 đô một tháng. Điều quan trọng là hệ thống của Mỹ không kiểm tra tài sản chặt chẽ như tiền già của Úc. Dù vẫn có các quy định về thuế và điều kiện khác, nhưng người nghỉ hưu tại Mỹ thường không phải thường xuyên lo lắng việc bị xét hỏi tài sản tiết kiệm của họ giống như tại Úc. Còn tại các quốc gia châu Âu như Pháp hay Đức, người dân cũng bảo vệ quyền lợi hưu trí của mình vô cùng quyết liệt. Chỉ cần chính phủ có ý định tăng tuổi nghỉ hưu lên thêm một chút thôi là ngay lập tức hàng triệu người có thể xuống đường biểu tình phản đối. Bởi vì tại nhiều quốc gia châu Âu, người dân xem lương hưu là quyền lợi mà họ đã đóng góp suốt cả đời lao động. Còn nước Úc thì thế nào? Thực ra, Úc đã có hệ thống tiền già từ rất sớm. Tuy nhiên, hệ thống super, tức là quỹ hưu trí bắt buộc do doanh nghiệp đóng cho người lao động chỉ thực sự được triển khai rộng rãi từ năm 1992. Từ thời điểm đó, luật pháp Úc bắt buộc chủ lao động phải đóng một phần tiền lương vào quỹ super cho nhân viên. Khi mới bắt đầu, chủ lao động chỉ chi trả khoảng 3%, nhưng theo thời gian đã tăng dần lên mức 12% như hiện nay. Ngoài khoản bắt buộc này, người dân cũng có thể tự nguyện đóng thêm tiền vào quỹ super để tích lũy nhiều hơn cho tuổi già. Và chính vì hệ thống super bắt buộc chỉ mới xuất hiện từ năm 1992, nên nhiều người lao động thuộc thế hệ lớn tuổi ngày nay đã không có đủ thời gian tích lũy super trong suốt cuộc đời làm việc của mình. Đây cũng là một trong những lý do khiến rất nhiều người về hưu tại Úc hiện nay vẫn còn phụ thuộc khá lớn vào tiền già của chính phủ. Nhiều người cho rằng điều này không hoàn toàn là lỗi của người lao động, bởi vì họ đã làm việc và đóng thuế đầy đủ trong suốt nhiều thập niên, nhưng lại sống trong giai đoạn mà hệ thống super chưa phát triển mạnh như hiện nay.
Ngoài ra, để xin tiền già, người nộp đơn cần đủ 67 tuổi và đáp ứng điều kiện cư trú tại Úc là 10 năm. Như vậy một người mới sang Úc 10 năm, không đi làm và cũng không đóng thuế ngày nào nhưng vì không có tài sản, lại được nhận trọn vẹn số tiền già. Trong khi đó những người làm việc và đóng thuế tại Úc suốt 40 năm, nếu tích lũy được nhiều tài sản hoặc tiền tiết kiệm, thì khi về hưu tiền già của họ có thể bị giảm đáng kể do phải vượt qua bài kiểm tra tài sản và thu nhập. Đây chính là nguồn gốc của sự bất công đối với tiền già, và một bộ phận tầng lớp trung lưu cảm thấy hệ thống hiện tại ưu tiên cho hoàn cảnh tài chính hiện tại hơn là số năm họ đã làm việc và đóng góp xây dựng nền kinh tế Úc. Tóm lại, nếu quý vị thật sự khó khăn về tài chính, mạng lưới an sinh xã hội của Úc sẽ luôn luôn hỗ trợ quý vị. Nếu quý vị là người rất giàu, quý vị cũng không quá phụ thuộc vào tiền già của chính phủ, nhưng đối với tầng lớp trung lưu tích góp vừa đủ để tự lo cho bản thân, nhiều người cảm thấy mình đang rơi vào trong vùng mà Centrelink cần xem xét kỹ hơn bằng hệ thống kiểm tra tài sản và thu nhập, làm quý vị sẽ cảm giác bị áp lực và bất công. Một vấn đề khác mà rất nhiều người Việt sống tại Úc quan tâm, đó là quyền được về Việt Nam thăm quê hương hoặc sinh sống lâu dài ở nước ngoài sau khi nghỉ hưu. Hệ thống tiền già của Úc có khá nhiều quy định liên quan đến thời gian ở nước ngoài. Ví dụ, sau hơn 6 tuần ở nước ngoài, một số khoản phụ cấp đi kèm có thể bị giảm hoặc ngừng chi trả. Và nếu ở nước ngoài quá 26 tuần, mức tiền già có thể bị tính toán lại dựa trên số năm sống và làm việc tại Úc. Nếu thời gian cư trú làm việc tại Úc không đủ dài, số tiền nhận được khi sống lâu dài ở nước ngoài có thể giảm đáng kể. Điều này khiến nhiều người cảm thấy hệ thống của Úc tạo ra khá nhiều ràng buộc đối với người muốn về Việt Nam sống lâu dài sau khi nghỉ hưu. Trong khi đó, tại Mỹ, hệ thống an sinh xã hội nhìn chung linh hoạt hơn đối với người nghỉ hưu sống ở nước ngoài. Nhiều công dân Mỹ vẫn có thể nhận tiền hưu đều đặn khi sinh sống lâu dài tại Việt Nam hoặc nhiều quốc gia khác. Ngoài ra, một thực tế khác khiến nhiều người Việt tại Úc cảm thấy áp lực là các quy định liên quan đến việc cho tặng tài sản. Ví dụ, quý vị chỉ được phép cho tặng trong giới hạn nhất định, chẳng hạn khoảng 10.000 đô một năm và tối đa 30.000 đô trong vòng 5 năm. Nếu vượt quá mức này, phần vượt có thể vẫn bị tính là tài sản của quý vị và có thể ảnh hưởng đến tiền già của quý vị. Những quy định như vậy khiến nhiều người cảm thấy hệ thống của Úc quản lý tài chính cá nhân khá chặt chẽ, đặc biệt đối với tầng lớp trung lưu đã tích góp cả đời. Khi đặt ba hệ thống này lên bàn cân, chúng ta mới thấy rằng mỗi quốc gia đều có một triết lý rất khác nhau. Chúng ta thấy nước Úc ưu tiên mạng lưới an sinh xã hội dành cho người cần hỗ trợ nhiều nhất, bởi vì vậy họ áp dụng kiểm tra tài sản khá chặt chẽ. Mỹ thì gắn quyền lợi hưu trí nhiều hơn với lịch sử lao động và mức đóng góp trong quá khứ. Còn châu Âu nằm ở nhiều mô hình khác nhau, nhưng nhìn chung người dân thường bảo vệ quyền lợi hưu trí của mình rất mạnh mẽ. Tuy nhiên, để công bằng mà nói, hệ thống tiền già của Úc vẫn có những ưu điểm rất lớn mà nhiều quốc gia khác khó sánh bằng. Thứ nhất, đây là một mạng lưới an sinh rất mạnh dành cho người lớn tuổi có hoàn cảnh khó khăn. Dù quý vị không có nhiều tài sản hay tích lũy tài chính, chính phủ vẫn bảo đảm một mức hỗ trợ cơ bản để người già có thể duy trì cuộc sống. Thứ hai, Úc là một trong những quốc gia chăm sóc người cao tuổi rất tốt về mặt y tế. Người nhận tiền già được hưởng nhiều hỗ trợ quan trọng như trợ giá thuốc men, được khám chữa bệnh trong hệ thống bệnh viện công hoặc miễn phí trong nhiều trường hợp. Trong khi đó, tại Mỹ, dù người cao tuổi có Medicare, nhiều người vẫn phải mua thêm bảo hiểm bổ sung hoặc tự chi trả một phần chi phí y tế đáng kể. Ngoài ra, tiền già của Úc được chi trả trực tiếp từ ngân sách liên bang, nên người già ít bị phụ thuộc vào biến động của thị trường tài chính để duy trì thu nhập cơ bản hàng tháng. Qua sự so sánh này, chúng ta có thể thấy rằng Mỹ hay một số nước châu Âu có thể vượt trội hơn Úc ở khía cạnh tự do tài chính và quyền lợi hưu trí sau khi nghỉ hưu. Nhưng ngược lại, Úc lại làm rất tốt trong việc chăm sóc người cao tuổi về mặt y tế và bảo đảm rằng những người yếu thế nhất vẫn luôn có một mạng lưới an sinh để dựa vào khi về già. Cảm ơn quý vị đã theo dõi, và theo quý vị, hệ thống nào công bằng hơn? Hãy để lại ý kiến của mình ngay bên dưới phần bình luận. Và đừng quên nhấn nút đăng ký kênh để xem thêm nhiều video thực tế tiếp theo. Xin chào và hẹn gặp lại quý vị trong video tiếp theo.